Hôm nay đi mua pháo. Chị đâu mua cái bóng chục đó. Đó. Cái gì mọi viên tôi đốt luôn. Cái này bán 2, họ phát cái này nhiêu rồi? Khoan, họ phát cái này nhiêu Khoan? Đáng nghĩ chứ cũng phải. Qua. Đâu đi rồi, chạy. Đồ. Xì khói. The other one on fire. Kia ra quên. Hey, where's the noise complaint? I swear. Cái đuôi nó rác. Ethan, let's do one at the same time. Can I get it now? Đâm cái bự vô chứ. Ê còn no. Ê be Ê don't cao á, trước mắt á, đừng được cái vô đợi chân. Cá xuống được cái vô. Chạy những chuột chạy á. Ê be careful guys, hot đó. Giống mà sparklers. I don't want to do any. You got one more. What is this? It's still in the back. I brought two. Like this. Oh, you're so bad. Hurry up. Lên rồi. Close shot. Chị phải bu ra đuôi. Hey, why too close? That one's done. I'm in right here. Ethan, ba nói làm sao? Con chơi là con không nhìn trúng người ta đó. Where